Trước hết, hãy nhìn vào tấm hình này. Nếu ai đã từng thưởng thức qua siêu phẩm công Đảo Đầu Lâu năm 2018 và Công viên Kỷ Jura phần 3 vào năm 2001, hẳn sẽ không khỏi ấn tượng trước cỗ máy săn mồi trời sinh này. To xác, nhanh nhẹn, hung tàn, không ngại va chạm là những từ hoàn hảo để mô tả về cơn ác mộng vùng đầm lầy. Bậc thầy phục kích khủng long gai Spinosaurus, cánh buồm chạy dọc sống lưng nó chính là lá cờ báo tử dành cho những kẻ nào bị nó phát hiện, đặc biệt là mấy con cá. Tuy nhiên, ngày hôm nay, nhân vật chính không phải là anh chàng Spinosaurus mà là một kẻ cũng từng bị hiểu nhầm và sở hữu cánh buồm tương tự. Chúng đến từ thời đại cổ xưa, cách thời đại của khủng long hơn 200 triệu năm. Mình là Lẻn đây, rất vui được gặp lại các bạn trên hành trình tìm hiểu kỷ Permi. Hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan một trong những loài ăn thịt mạnh mẽ nhất của thời đại. Sinh vật khiến cho vô số người trần mắt thịt ngạc nhiên khi biết về thân phận thật sự của nó. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Dimetrodon. Nhìn là bò sát nhưng không phải bò sát. Ngoại hình khủng long nhưng sự thực thì nằm đâu đó trong những trang sách tranh ảnh về thời cổ đại hay trên các quầy hàng đồ chơi mô hình. Có thể bạn đã từng bắt gặp một sinh vật được chú thích là khủng long Dimetrodon. Tuy nhiên, nếu mấy bộ hài cốt Dimetrodon trong bộ bảo tàng mà biết được, chúng chắc chắn sẽ cáu lên rằng trông con này giống khủng long lắm hả mà tưởng. Chuyện này thực ra khó mà trách, vì vẻ ngoài giống một con thằn lằn cỡ bự, cộng thêm cánh buồm dựng dọc theo sống lưng. Quả thực, Dimetrodon rất dễ khiến người ta liên tưởng đến các loài Spinosaurus và kiếm long Stegosaurus. Nhưng bất ngờ chưa? Dưới góc nhìn của các nhà cổ sinh vật học, sinh vật cùng khủng long không hề thuộc cùng một loài, thậm chí là không có quan hệ gần gũi như hầu hết mọi người hay nghĩ, mà thuộc về một nhánh sinh vật hoàn toàn khác, được gọi là Synapsid. Lý giải khác biệt, căn cứ theo giám định niên đại trên các hóa thạch thu được, cũng như nghiên cứu về kỷ địa chất, các nhà khoa học xác định được rằng những con khủng long đúng nghĩa đầu tiên như loài Aeraptor xuất hiện vào khoảng giữa hoặc cuối kỷ Tam Điệp, trong khi loài Dimetrodon đã xuất hiện từ đầu kỷ Permi và đã tuyệt chủng trong sự kiện đại diệt chủng hay vụ tuyệt chủng kỷ Permi Trias, nghĩa là khoảng thời gian từ khi con Dimetrodon cuối cùng ra đời cho đến khi con khủng long đầu tiên là Aeraptor được sinh ra, cách nhau khoảng 40 triệu năm. Tiếp tục truy ngược chuỗi DNA thì khủng long Dinosaur là một nhánh của Archosaur hay thằn lằn chúa, chủng sinh vật thống trị kỷ Trias, được bắt nguồn từ chủng Sauropsid tồn tại ở kỷ Permi. Ở phía còn lại, Dimetrodon thuộc chủng Synapsid. Sauropsid và Synapsid là hợp lại với nhau tạo thành tetrapod, tạm hiểu là những sinh vật có xương sống di chuyển bằng 4 chân. Trong đó, Sauropsid là tổ tiên của các loài bò sát, còn Synapsid là tổ tiên của các loài thú. Đặc điểm có lẽ là quan trọng nhất để xem Dimetrodon là một phần của Synapsid chứ không phải nhánh còn lại, chính là sự xuất hiện của cái gọi là temporal opening, tạm dịch là hốc thái dương. Hốc này tồn tại ở phần trên của hộp sọ, phía sau hốc mắt, bên dưới hốc mắt và xương vẩy. Cách đó không xa là nơi quai hàm dưới gắn vào. Tác dụng của chúng, theo các nhà khoa học, là để liên kết hàm trên và hàm dưới tốt hơn, tăng hiệu quả nhai nuốt. Trên cơ thể của tất cả các synapsid và cả hậu duệ của chúng đều mang đặc điểm này, như là minh chứng của câu con nhà Tông không giống lông cũng giống cánh. Đến gần 300 triệu năm sau, các loài thú, kể cả con người vẫn duy trì tồn tại ấy trên bộ xương của mình. Top 3 sự thật thú vị về loài Dimetrodon. Thứ nhất, cái tên Dimetrodon mang nghĩa là hai cỡ răng, nguyên do xuất phát từ cấu trúc răng của chúng. Theo đó, chúng có răng cửa lớn ở trước, một hoặc cặp răng nanh to, nhọn và sắc bén phát triển từ xương hàm trên, kéo dài về phía sau là dãy răng nhỏ và đều. Khi săn mồi, răng cửa sẽ cuốc thẳng vào chỗ chí mạng, răng nanh xé nát cơ và xương, những chiếc răng nhỏ sẽ từ từ nghiền nhỏ phần còn lại. Thứ hai, không ai biết chính xác cánh buồm trên lưng Dimetrodon có tác dụng gì. Suốt một thời gian dài, người ta tin rằng cánh buồm trên đóng vai trò như máy điều hòa của Dimetrodon. Tuy nhiên, khi so sánh với các loài vật khác thì điều này khá vô lý, vì cấu trúc của buồm này hầu như chỉ có xương chứ không có nhiều mạch máu, nên công năng điều hòa có lẽ là bằng zero. Ngay cả nhà cổ sinh vật học Edward Drinkerkopf, người đầu tiên tiến hành nghiên cứu hóa thạch Dimetrodon, cũng không thể hiểu nổi tác dụng của nó là gì. Ban đầu, ông vốn cho rằng
Nó có chức năng như mào của loài thằn lằn Basilisk là để hỗ trợ rẽ nước khi bơi. Đặc điểm này cũng tồn tại ở loài khủng long Spinosaurus được nhắc đến ở phần đầu video, nhưng Dimetrodon thì không phải là loài sinh sống hoặc có thói quen săn mồi ở vùng nước, nên kết luận được chấp nhận rộng rãi ngày nay là cái mào chỉ có chức năng oai, để hù dọa kẻ thù hoặc quyến rũ bạn tình. Thứ ba, Dimetrodon từng được coi là một loài bò sát. Cho đến tận cuối những năm 1990, người ta vẫn cho rằng Synapsid nói chung và Dimetrodon là một phần của nhóm bò sát và miêu tả Dimetrodon bằng một khái niệm khá kỳ dị mà ngày nay không còn được sử dụng phổ biến là bò sát giống thú. Nguyên do vì mô tả ban đầu của Dimetrodon là một sinh vật giống thằn lằn, có vảy, răng nhô ra giống cá sấu, tư thế bước đi theo kiểu nằm dài với 4 chân bạnh sang ngang với buồm trên lưng giống với một số thằn lằn hiện đại. Phải đến đầu thế kỷ này, các nhà khoa học đã thay đổi cách phân loại sinh vật, chuyển sang truy ngược từ các hậu duệ còn sống sót đến ngày nay của chúng, thì Synapsid, trong đó có Dimetrodon, mới được tách hẳn ra khỏi nhóm bò sát để chuyển sang lớp thú. Bên cạnh đó, cũng còn một cơ sở quan trọng khác, đó chính là không đủ căn cứ để kết luận lớp phủ ngoài của Dimetrodon chỉ toàn là vảy mà có thể là có cả da và lông. Hậu duệ của Dimetrodon. Trong phim tài liệu Working with Monsters của BBC, họ cho rằng Dimetrodon đã tiến hóa thành các loài Therapsid, trong đó có nhóm Gorgonopsid, và họ cho rằng chúng là tổ tiên của động vật có vú. Điều này là không hợp lý, bởi Dimetrodon là một loài trong nhánh Spenapgodontidae, còn Gorgonopsid là hậu duệ của loài thuộc nhánh Therapsid và chúng cùng tổ tiên với Spenapgodontidae, và nhóm Gorgonopsid lại càng không phải là tổ tiên của các loài động vật có vú. Thủy tổ của động vật có vú chính là động vật cùng thời với chúng, cho nên rất có thể một loài Helicosauria nào đó giống với Dimetrodon mới là tổ tiên của Therapsid, và từ Therapsid tiến hóa thành Cynodon, rồi từ Cynodon đã hình thành nên các loài có vú sau này. Đến đây, chuyến tham quan loài Dimetrodon đã kết thúc. Hy vọng rằng các bạn đã biết thêm nhiều điều về một trong những loài ăn thịt đỉnh cao của kỷ Permi và không còn nhầm lẫn rằng chúng là loài khủng long nữa. Pokémon, viết tắt của cụm từ Pocket Monster hay quái vật bỏ túi, là những sinh vật kỳ diệu, mang trong mình năng lực đặc biệt, từ rừng rậm xanh thẳm cho đến hoang mạc cát bỏng, từ đỉnh núi treo leo cho đến tận sâu đáy biển, từ núi lửa cháy rực cho đến nơi cao nguyên tuyết phủ, đầu đầu cũng có bóng hình của chúng. Cầm theo quyển từ điển Pokédex và vài quả bóng trắng đỏ trong ba lô, những thiếu niên hóa thân thành lữ khách, cùng nhau họ băng qua miền đất lạ, khám phá đủ loại sinh vật kỳ bí chưa từng biết tới. Bản tính tò mò khiến chúng ta sẵn sàng đốt hàng ngàn giờ trước màn hình để dõi theo hành trình ấy, dẫu cho chúng còn chẳng có thật. Khá là chắc rằng trong số những ai đang ngồi xem video này, không ít người đã từng ao ước mấy con thú lạ nhét vừa trái bóng ấy là có thật. Thực sự thì, trừ việc không sở hữu những năng lực quá sức phi thường như ói ra lửa vừa ra khói, theo đúng nghĩa đen, thì với con người, những sinh vật được gắn mác cổ đại cũng đâu có khác Pokémon là mấy. Khi đề cập đến sinh vật cổ đại, đại đa số chúng ta thường sẽ nảy ra ngay cái tên khủng long. Điều này là rất bình thường, thậm chí là bất thường nếu chúng ta không nghĩ đến chúng đầu tiên. Nguyên nhân chủ yếu là do sự phổ biến dày đặc của chúng trên những ấn phẩm giáo dục và truyền thông. Nhưng các bạn tôi ơi, đừng hạn chế tâm trí của mình như thế. Các bạn đã bao giờ suy nghĩ rằng sự sống trên trái đất đã kéo dài khoảng 2,8 tỷ năm, nhưng mấy con bò sát siêu to khổng lồ ấy mới chỉ tồn tại được tổng cộng khoảng 200 triệu năm thôi. Vậy thì trước và sau chúng là cái gì hay chưa? Trong chuyên mục tiêu điểm sinh vật ngày hôm nay, Máy Thời gian sẽ đưa chúng ta đi gặp một đại diện khác trong bộ sưu tập. Trước khi khủng long bước đi, chúng ta có gì? Chào mừng mọi người, mình là Lẻn. Nguồn gốc: kỷ Permi hay kỷ nhị điệp là kỷ địa chất cuối cùng của đại cổ sinh Paleozoic, kéo dài khoảng từ 299 cho đến 252 triệu năm trước. Ở thời kỳ này, trừ khu vực ngày nay là Đông Á, hầu như mọi vùng đất liền đã hợp nhất vào một siêu lục địa gọi là Pangaea. Bao quanh vùng đất rộng lớn này là một đại dương duy nhất, Ban Thalassa. Sự thu hẹp của đường bờ biển và diện tích đất liền mở rộng đã dẫn đến những thay đổi to lớn của khí hậu. Những khu vực nội địa trở nên nóng hơn vào ban ngày và lạnh hơn vào ban đêm.
lượng mưa ít cùng mức độ bốc hơi tăng đã khiến diện tích hoang mạc và bán hoang mạc được nhân lên gấp nhiều lần. Những biến động to lớn về môi trường sống như vậy đã khiến hệ động vật lúc bấy giờ vô cùng khác biệt so với giai đoạn trước và sau nó. Thế giới ở kỷ nhị điệp đã chứng kiến sự xuất hiện lần đầu tiên của những sinh vật bốn chân cỡ lớn sinh sống hoàn toàn trên cạn. Bên cạnh những loài lưỡng cư hoặc bò sát cổ hai chân đã xuất hiện từ kỷ than đá. Trong số ấy sẽ là thiếu sót vô cùng lớn nếu bỏ qua sự hiện diện của những con thằn lằn chân thẳng, mõm ngắn, đuôi ngắn khổng lồ lững thững bước đi khắp trốn, mang tên Scutosaurus. Scutosaurus, tên tiếng Việt là thằn lằn khiên, là một loài thuộc chi bò sát tiền sử cỡ lớn đã tuyệt chủng, gọi là Pariasaur, có nghĩa là thằn lằn má. Những cái tên này đều có liên hệ mật thiết đến cấu tạo sinh học của chúng. Đó sẽ là điều mà chúng ta cùng tìm hiểu ngay sau đây. Sinh vật to lớn đầu tiên, khi tôi nói đến to lớn ở đây, nghĩa là chúng to lớn thực sự, không chỉ so với những sinh vật đã từng xuất hiện trước chúng, mà ngay cả theo tiêu chuẩn hiện đại. Trong số những loài bò sát chưa tuyệt chủng, cá sấu nước mặn hay cá sấu cửa sông là loài lớn nhất từng được ghi nhận, dài đến 7 mét và nặng từ 500 kg cho đến 1 tấn. Còn Scutosaurus có thể dài đến tận 3 mét, dài khoảng 70 cm và nặng trên 1 tấn. Ngoài kích thước khủng, những đặc điểm cấu tạo sinh học khác cũng góp phần tăng thêm phần đồ sộ cho vẻ ngoài vốn đã rất bệ vệ của chúng. Đúng như cái tên nghĩa là thằn lằn khiêng, Scutosaurus sở hữu cho mình lớp vỏ giáp bên ngoài rất đáng nể, có thể gọi là đặc trưng nhận diện của chủng loài cũng được. Toàn bộ cơ thể phì nhiêu của chúng được bảo vệ bởi những tấm vảy xương thô ráp, không dính liền với nhau, nằm dưới lớp da dày sần. Ở các chi đều có gai nhọn nhỏ hình nón. Phần ngực và bụng to hình thùng của chúng được bảo vệ bởi những xương sườn to dày và cong dài liên kết với cột sống, được cấu tạo từ những đốt xương ngắn nhưng rất chắc khỏe. Do là loài có thân hình tương đối cục mịch, với thân to, chân ngắn, nên Scutosaurus đích thực không phải là loài nhanh nhẹn. Nhưng bù lại, dưới lớp bộ da ngoài lớp giáp vảy xương còn có thêm một lớp cơ bắp chắc nịch bọc ngoài xương. Cấu trúc phòng thủ của loài Scutosaurus có nét khá giống với loài áo giáp lamella hoặc chát giáp được con người sử dụng vào thời kỳ Trung Cổ. Loại áo giáp này gồm hàng trăm hoặc hàng nghìn những miếng kim loại, xương hoặc sừng được lại với nhau, có thể che phủ phần lớn diện tích cơ thể của chiến binh nhưng vẫn đảm bảo tính linh hoạt khi vận động. Lực lượng thiết kỵ Bồ Tát sắt của tộc người nữ chân hoặc Cataphract của Đông La Mã là những đơn vị quân sự lừng danh sử dụng loại trang bị này. Ngoài lớp giáp dày, một đặc điểm nhận diện nổi bật khác của Scutosaurus là cái má phình to sang hai bên. Nguyên nhân là do sự phát triển của xương hộp sọ. Đó là lý do tại sao chúng được phân vào chi thằn lằn má, Pariasaur. Lối sống. Trái ngược với vẻ ngoài ngầu lòi, Scutosaurus thật sự là một anh chàng to xác hiền lành, chỉ thích ăn cây cỏ. Người ta biết được điều này là do hàm răng của Scutosaurus được tạo thành từ những chiếc răng phẳng, dẹt, chứ không phải là nhọn hay có răng nanh. Việc sở hữu lớp phòng thủ kiên cố cũng phần nào phản ánh chuyện Scutosaurus không phải là kẻ đi săn, bởi chỉ có tầng tầng lớp phòng thủ như vậy mới hạn chế được chuyện kẻ chậm chạp như chúng thoát được cảnh bị kẻ ăn thịt hàng đầu thuộc họ Gorgonopsia hóa kiếp. Là loài ăn thực vật nhưng sinh sống ở nơi khô cằn, nên Scutosaurus chỉ có thể sinh sống đơn độc hoặc theo bầy nhỏ. Điều này là dễ hiểu, vì thân hình lớn, đòi hỏi lượng thức ăn lớn và chung sống với quá nhiều đồng loại chỉ khiến khẩu phần ăn của chúng giảm đi mà thôi. Một số ý kiến khác cho rằng chúng sinh sống ở những vùng đồng bằng ngập nước. Khi xảy ra hạn hán khiến nguồn nước và thức ăn cạn kiệt thì chúng sẽ di chuyển đến nơi có nguồn nước và thức ăn phong phú hơn. Tình trạng này cũng rất phổ biến ở châu Phi và Nam Mỹ, nơi một số vùng sẽ nắng cháy vào mùa khô, nhưng khi đến mùa mưa, lượng nước trút xuống sẽ tạo thành những đầm lầy lớn xanh tốt, thậm chí có thể là cả ao hồ. Bò sát nhưng chưa hẳn là bò sát. Scutosaurus dù được gọi là bò sát, nhưng chúng thực ra không có quan hệ gì với những loài bò sát hiện đại ngày nay như cá sấu, kỳ nhông hay kỳ đà. Điều này bắt nguồn từ một khái niệm gọi là Sauropsid, dùng để chỉ những dạng sống bò sát nguyên thủy, bắt đầu từ kỷ Permi. Bằng phương pháp truy ngược từ những loài chưa tuyệt chủng ngày nay về lại tổ tiên của chúng, các nhà nghiên cứu chia Sauropsid thành hai nhóm là Parareptilia, nghĩa là cận thằn lằn, và Eureptilia,
nghĩa là thằn lằn thực sự, căn cứ vào số lượng hốc thái dương trên hộp sọ. Parareptilia thì không có, trong khi Eureptilia thì có tới hai cái này. Bò sát và chim hiện đại thì có hoặc đã từng có hai hốc thái dương, nên thuộc về Eureptilia, hoặc có thể nói Eureptilia mới là tổ tiên trực hệ của bò sát và chim hiện đại. Còn nguyên nhân vì sao có chim ở đây thì máy thời gian đã từng đề cập trong video về thằn lằn chúa Archosaur. Nói ngắn gọn, chim vốn được tách ra từ khủng long, mà khủng long đương nhiên là bò sát. Đối với Brachiosaur nói chung và Scutosaurus nói riêng thì không có hốc thái dương nên được phân vào nhóm Parareptilia. Toàn bộ nhánh này được xem là đã tuyệt chủng hoàn toàn vào cuối kỷ Permi. Tuyệt chủng Scutosaurus thuộc số 70% động vật có xương sống trên đất liền ở kỷ Permi bị quét sạch bởi sự kiện tuyệt chủng tồi tệ nhất từng được ghi nhận, đại diệt chủng kỷ Permi-Trias. Trong hàng ngàn năm cuối kỷ Permi, vùng núi lửa Siberia, ngày nay thuộc Liên bang Nga phun trào dữ dội, địa chấn, dung nham, tro bụi, khí lưu huỳnh đã góp phần chôn thây vô số sinh vật nằm sâu dưới tầng tầng lớp lớp đất đá trong mấy trăm triệu năm kế tiếp cho đến khi đống hóa thạch trắng hếu được đào lên. Dẫu vậy, Scutosaurus có thể xem là một trường hợp tương đối may mắn khi người ta có thể khôi phục gần như toàn vẹn nhờ thu thập đầy đủ bộ xương, trong khi số khác thì không, hoặc có khi chỉ còn một mẩu bé tẹo như đuôi hoặc mõm. Trên đây là những thông tin về Scutosaurus mà chúng tôi có thể gửi đến cho các bạn. Trong video lần tới, chúng tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thiên địch của Scutosaurus và cũng là lý do vì sao Scutosaurus phải tự trang bị bộ giáp nặng nề đến vậy. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye! Tự tương mâu thuẫn hay lấy giáo đâm khiên là một câu thành ngữ xuất xứ từ thời chiến quốc ở Trung Quốc. Bắt nguồn từ câu chuyện một vị thương nhân vì muốn bán được hàng nên đã rêu rao giữa chợ rằng cây giáo của mình là tốt nhất trên đời, có thể đâm thủng mọi tấm khiên. Đồng thời, gã cũng làm tương tự với tấm khiên, bảo rằng không gươm giáo nào xuyên qua nổi. Đám đông ở chợ nghe vậy thì cười nghiêng ngả. Có người hỏi rằng nếu lấy hai cái thứ tốt nhất đó va chạm với nhau thì kết quả sẽ ra làm sao? Thương gia nghĩ mãi mà chẳng trả lời được, nên xấu hổ quá mà phải cuốn gói đi nơi khác. Tính từ mâu thuẫn từ đó mà xuất hiện. Mâu thuẫn có thể hiểu là sự xung đột giữa các sự vật, hiện tượng hoặc giữa các mặt đối lập cùng tồn tại trong cùng một sự vật, hiện tượng. Còn theo quan điểm triết học duy vật biện chứng, mâu thuẫn không có mỗi sự đối nghịch mà còn có cả sự thống nhất. Một khi mâu thuẫn được giải quyết, sự vật, hiện tượng sẽ phát triển lên tầm cao mới. Bản chất của sự sống là thích nghi, mà để thích nghi thì phải cạnh tranh không ngừng, như giữa khiên và giáo, như giữa loài ăn thịt và loài bị ăn thịt. Nhưng bất kể kết quả ra sao thì sự sống vẫn chiến thắng, vì lúc này giới tự nhiên đã bước lên nấc thang mới. Mỗi một vết tích tiến hóa không tự nhiên mà tồn tại, đằng sau chúng luôn ẩn chứa câu chuyện về quy luật sinh tồn khốc liệt. Ở kỷ Permi hay kỷ Nhị Điệp, tấm khiên vững chãi nhất thuộc về con bò sát ăn cỏ khổng lồ, thằn lằn khiên Scutosaurus. Sự to lớn, chậm chạp nhưng chắc chắn và cục xúc của chúng đã được đề cập chi tiết trong video lần trước. Còn lần này, chúng tôi sẽ lý giải cho nguyên nhân vì sao tấm áo giáp nặng nề ấy buộc phải tồn tại. Chào mừng đến với tiêu điểm sinh vật Gorgonopsia, bạo chúa nành kiếm. Bà chủ đầu tiên, Gorgonopsia, là một họ động vật ăn thịt đã xác lập địa vị thống trị trên toàn bộ siêu lục địa Pangaea từ giữa kỷ Nhị Điệp cho đến khi biến mất trong sự kiện tuyệt chủng khủng khiếp đại diệt chủng The Great Dying xảy ra vào cuối kỷ này, tương ứng 265 cho đến 252 triệu năm trước. Loài này rất đa dạng về kích cỡ, từ nhỏ như con chó cho đến to như con cọp, nhưng xu hướng chung là càng về cuối kỷ Nhị Điệp thì càng to lớn hơn. Đại diện lớn nhất của dòng họ, Inotransavia, sinh sống ở miền Bắc Pangaea thuộc nước Nga ngày nay, ước tính có kích thước tương đương hổ Siberia hiện đại, với thân dài 3,5 m, riêng hộp sọ chiếm đến 0,6 m, cao từ 70 đến 80 cm và nặng khoảng 300 kg. Gorgonopsia sở hữu dáng đứng thẳng như ở các loài thú săn mồi hiện nay, cho thấy loài này có khả năng phi nước đại.
có thể nhanh chóng áp sát con mồi trong thời gian ngắn ở khoảng cách tương đối xa, nằm ngoài phạm vi quan sát của kẻ xấu số. Hộp sọ của chúng có dạng như loài sói, dài và hẹp dần về phía mõm, với bộ hàm phát triển mạnh mẽ để có thể giữ chặt và xé toạc con mồi. Vũ khí gây sát thương nổi bật nhất là cặp răng nanh có thể dài đột biến đến 15 cm. Vì miệng của chúng có thể mở rộng tới hơn 90 độ, nên mức độ thương tích gây ra bằng cặp răng nanh dài sẽ được tối đa hóa. Cặp nanh này lộ hẳn ra ngoài, ngay cả khi khép chặt hai hàm. Đặc điểm này gọi là nanh kiếm, có thể xem là đặc trưng của cả chi Gorgonopsia. Do vậy, Gorgonopsia mới chính là những động vật ăn thịt nanh kiếm đầu tiên, chứ không phải loài mèo nanh kiếm Smilodon nổi tiếng mới chỉ tuyệt chủng vào 10.000 năm trước. Thợ săn kiên nhẫn. Dòng họ Gorgonopsia được phỏng đoán là loài đi săn theo lối rình mò và phục kích. Sau khi theo dõi con mồi đủ lâu, chúng sẽ lựa chọn thời cơ tốt nhất để lao ra tấn công trước khi bữa ăn kịp chống trả hoặc bỏ chạy. Lý do cho ý kiến này là vì kết cấu cơ hàm của chúng không đủ khỏe và cấu tạo đốt sống cổ bị hạn chế chuyển động theo phương ngửa hoặc cúi, khiến chúng khó lòng gây tổn thương đến xương của con mồi, cũng như ghìm chặt những kẻ đang ra sức giãy giụa. Khi săn tìm những con mồi to xác, ví dụ như Scutosaurus có thể nặng hơn 1 tấn, một con Gorgonopsia cân nặng nhiều nhất chỉ bằng 1/3 sẽ không ngu ngốc chầy cối giao chiến đến cùng. Thay vào đó, chúng sẽ lựa chọn sử dụng chiến thuật đánh và chạy. Theo đó, chúng sẽ gây ra một vết thương nặng, dù chưa khiến con mồi chết ngay, ví dụ đớp lấy một mảng thịt lớn, sau đó rời đi, nhưng vẫn bám sát con mồi ở khoảng cách nhất định. Khi con mồi kiệt sức do mất máu và mệt mỏi, nó sẽ thu thập toàn bộ chiến lợi phẩm. Một số giả thuyết cho rằng Gorgonopsia có thể ăn xác thối trong tình trạng bất đắc dĩ, bởi lẽ cặp nanh dài bất thường của chúng rất dễ bị gãy khi va chạm với những loài có lớp da hoặc vảy cứng cáp, nên nếu chẳng may bị gãy cả hai cái thì chỉ có cách đi ăn xác thối hoặc chịu khó săn những loài da mềm thịt mỏng, nhỏ con trong lúc chờ bộ nanh mọc lại. Gorgonopsia là thú hay bò sát? Câu trả lời là không phải cái nào hết. Vấn đề đau đầu này bắt nguồn từ việc động vật có xương sống sinh sống hoàn toàn trên cạn kỷ Permi được phân thành Synapsid và Sauropsid. Dựa theo hậu duệ còn sống của chúng, lần lượt là thú có vú và bò sát hiện đại. Giống như nhiều loài bốn chân nổi tiếng trong thời kỳ này, ví dụ như Dimetrodon, Gorgonopsia thường bị nhầm là bò sát hoặc có liên hệ gần gũi với khủng long, tức là thuộc nhánh Sauropsid bởi vì lý do ngoại hình. Đó là chưa kể đến, chúng còn sở hữu một số hình thái đặc trưng của bò sát như não sau phát triển hơn não trước, có tồn tại cơ quan gọi là mắt đỉnh hoặc con mắt thứ ba trên đỉnh đầu, bộ phận đặc hữu giúp bò sát tiết hormone, cảm thụ thời gian và nhiệt độ trong ngày. Yếu tố này gián tiếp cho thấy Gorgonopsia là động vật biến nhiệt, trong khi ngày nay, động vật có vú là động vật hằng nhiệt. Dẫu vậy, căn cứ vào việc Gorgonopsia chỉ có duy nhất một hốc thái dương trên hộp sọ, đồng thời có dáng đi thẳng, hông thú, thay vì khuỳnh sang hai bên, hông thằn lằn, đều là những dấu hiệu nhận biết đặc trưng cho thú có vú ngày nay, bao gồm cả con người, nên chúng vẫn được xếp vào Synapsid. Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa với kết luận rằng Gorgonopsia là tổ tiên trực hệ của động vật có vú hiện đại, bởi lẽ giống loài này đã biến mất hoàn toàn trong vụ tuyệt chủng tồi tệ vào cuối kỷ Permi, đầu kỷ Trias. Mấy con Stucosaurus, múp rụp và nhiều loài to lớn cùng thời khác cũng chịu chung cảnh ngộ. Toàn bộ nhánh Synapsid nói chung chỉ còn đại diện đáng kể duy nhất là Cynodon may mắn sống sót và tiếp tục tiến hóa trong hàng trăm triệu năm tiếp theo để trở thành động vật có vú hoàn chỉnh. Sự thật thú vị về Gorgonopsia có thể các bạn chưa biết. Series phim tài liệu Walking with Monsters hay Dạo bước cùng quái vật là một chương trình thú vị của đài truyền hình BBC. Nó đã giới thiệu tới khán giả rất nhiều loài sinh vật tiền sử trước, trong và sau thời đại khủng long. Tuy nhiên, không phải mọi thông tin trong đó đều chính xác. Trong thước phim mô tả cảnh con Gorgonopsia lao đến xé toạc cổ họng con Scutosaurus xấu số như miếng rẻ rách, người ta đã gọi nó là Gorgonop, trong khi đúng ra đây phải là Inotransevia. Lý do là bởi ngày nay hóa thạch Inotransevia được tìm thấy ở Nga và Gorgonop thì ở châu Phi. Vào kỷ Permi,
Nước Nga thuộc miền Bắc của toàn lục địa Pangaea, còn châu Phi thuộc miền Nam. Trong khi đó, hóa thạch Scutosaurus chỉ có thể được tìm thấy ở Liên bang Nga. Do đó, loài Gorgonopsia đủ to lớn và mạnh mẽ duy nhất ở nơi này, đủ sức đi săn Scutosaurus, chỉ có thể là vị vua của phương Bắc Ino-Transavia. Chuyện bên lề về mối quan hệ giữa Scutosaurus và Gorgonopsia, hóa thạch của chúng đều được phát hiện trong một khoảng thời gian tại cùng một khu vực địa lý bởi cùng một con người. Ấy là nhà địa chất học kiêm nhà cổ sinh vật học người Nga Vladimir Amalitsky. Suốt cuộc đời hoạt động khoa học của mình, giáo sư Amalitsky đã khai quật được lượng hóa thạch hệ động vật trên cạn kỷ Permi đủ để lấp đầy 2 toa xe lửa. Những đóng góp to lớn ấy đã khiến người đời sau vinh danh ông là cha đỡ đầu của ngành cổ sinh vật học kỷ Permi. Nhìn chung, việc khai quật thành công những quái vật cổ xưa như Scutosaurus và Gorgonopsia đã giúp cho nhân loại hé mở thêm phần nào về lịch sử sự sống. Tất cả không chỉ đơn thuần là khủng long hay con người và phần còn lại, mà còn bí ẩn và thú vị hơn nhiều. Kỷ Permi là thời kỳ lần đầu tiên ghi nhận sự xuất hiện của những loài động vật to lớn trên cạn ở mức độ khổng lồ. Hai cái tên đại diện tiêu biểu là thằn lằn khiên Scutosaurus và quái thú nanh kiếm Gorgonopsia. Chúng chia nhau vị trí đứng đầu loài ăn cỏ và loài ăn thịt. Nhưng ở đâu cũng vậy, có người thống trị thì phải có người bị trị. Lichosaurus là một nhân vật thuộc tầng lớp bị trị điển hình. Lichosaurus là một loài động vật ăn cỏ cổ đại, có kích cỡ nhỏ cho đến trung bình, dài khoảng 0,6 m đến 2,5 m, cao dưới 1 m. Một số tài liệu cho rằng kích thước này tương đương loài lợn hiện đại. Điểm đặc sắc nhất về mặt ngoại hình của chúng có lẽ là hộp sọ ngắn, dài, hẹp, cùng với một cặp răng khá dài mọc hướng từ trên xuống và lộ ra ngoài. Nói chính xác thì chúng gần như là ngà của loài này. Cặp ngà có tác dụng để khoan, đào vào đất như ở heo rừng hoặc dùng để tự vệ, không loại trừ khả năng dùng để quyến rũ bạn tình hoặc chứng minh địa vị. Nhưng chắc chắn không phải là để cắn xé thịt. Bởi lẽ, ngoài hai cái răng ngoại cỡ này thì chúng không có răng khác mà chỉ có một cái mỏ sừng như ở loài rùa, có lẽ là dùng để nghiền thực vật hoặc là các loại rễ cây. Mấy đặc điểm nêu trên rất phù hợp với cái tên của loài này, có nghĩa là thằn lằn xẻng. Lối sống chúi rúc như vậy có thể là một phần bắt nguồn từ sự thống trị của những loài trên mặt đất cỡ bự. Tranh ăn với Scutosaurus thì quá khó, mà lang thang trước mặt Gorgonopsia thì tương đương mỡ dâng miệng mèo. À mà dù có chữ thằn lằn trong tên, nhưng chúng không phải là thằn lằn thật đâu nhé. Chúng là thuộc về một dạng thú nguyên thủy gọi là Synapsid, phân biệt với những loài bò sát cùng thời là Sauropsid. Tóm lại, dù là một trong những động vật có xương sống sinh sống hoàn toàn trên cạn đầu tiên xuất hiện vào kỷ Nhị Điệp, nhưng Lichosaurus không có cặp nanh kiếm hung tợn, cũng chẳng có tấm thân to lớn đồ sộ. Nên ngoại trừ vẻ ngoài khá kỳ lạ so với động vật hiện đại thì Lichosaurus không có gì quá nổi trội. Cơ mà từ từ đã các bạn ơi, sống chậm lại chút nào. Người xưa vẫn hay dạy rằng sông có khúc, người có lúc. Dù Lichosaurus không phải là người nhưng chắc chắn vẫn áp dụng được trong trường hợp này. Quả thực, trong hầu hết kỷ Permi, Lichosaurus không phải loài nổi trội, nhưng đó là do chúng chưa gặp đúng thời. Giống như việc phế vật nhờ cơ duyên xảo hợp mà vươn lên đỉnh cao sức mạnh, thì Lichosaurus cũng nhờ gặp cơ duyên mà vượt qua mọi loài khác, vươn lên đứng đầu cả một thời đại. Dù rằng sự kiện này không lấy gì là tốt đẹp, bởi nó là sự kiện tuyệt chủng tồi tệ nhất từng được ghi nhận. Sống dai thành huyền thoại, sinh tồn là một trò chơi tàn khốc. Mỗi người chơi chỉ có một mạng duy nhất. Địa vị, thống trị, kích thước, số lượng, số con mồi săn giết được đều là vô nghĩa. Nếu bước chân hụt, tuyệt chủng là cái kết dành cho những kẻ không thể thích nghi. Trong sự kiện tuyệt chủng Permi Triad, động đất, dung nham, tro bụi, khí độc, nhiệt độ cao kéo dài trong nhiều năm đã khiến sự sống trên trái đất chìm sâu trong khung cảnh tan hoang của ngày tận thế. Thành quả tích lũy hàng tỷ năm của quá trình tiến hóa bị chôn vùi trong tích tắc.
Mọi vùng đất nếu chưa bị vùi lấp bên dưới lớp dung nhan nguội dày hàng ngàn mét thì cũng bị biến thành vùng hoang mạc cằn cỗi, chỉ toàn sỏi và cát. Thảm thực vật bị thiêu rụi trong trận bão lửa, phần khác thì bị đầu độc bởi cơn mưa axit. Một số thì bị bóp nghẹt bởi bầu khí quyển ngập tràn khí lưu huỳnh và carbonic. Nói chung, bị hủy diệt là dòng mô tả trạng thái phù hợp nhất. Đối với động vật, 97% động vật biển biến mất, ít hơn 1/3 động vật trên cạn may mắn chưa tuyệt chủng. Hầu như mọi loài to lớn đã chết. Tình hình khí hậu thì quá cực đoan, mà thức ăn thì quá khan hiếm, đã đốn ngã những tên khổng lồ đó. Nhưng sự sống luôn là vậy, sóng sau xô sóng trước. Từ đống đổ nát của thời đại cũ, những người tí hon dưới này đã rũ bùn đứng dậy sáng lòa. Có thể là do may mắn, cũng có thể là do mạnh mẽ, hoặc cả hai. Nhưng dù gì đi nữa, Lichosaurus đã thành công đạp lên cái xác vô hồn của những con Gorgonopsia và Scutosaurus hết thời đen đủi để trở thành loài thống trị. Sự nhỏ bé và lối sống đào bới, chui rúc của chúng đã trở thành câu trả lời từ chối tấm vé của tử thần. Khi mặt đất vẫn còn bị càn quét bởi làn sóng nhiệt tăng cao, thì Lichosaurus đã an tâm náu mình trong những chiếc hang sâu dưới lòng đất. Có hơi chật chội chút, nhưng dù sao vẫn rất thoải mái, bởi trên bề mặt, nếu một ai đó chưa bị lửa nướng thành than, thì ánh nắng nóng rát nay không còn bị ngăn cản bởi tầng ozone, thứ đã bị chọc thủng do khí nhà kính, sẽ rút sạch lượng nước trong cơ thể kẻ đó, biến hắn thành cái xác khô. Bên cạnh đó, rất có thể chúng còn phải ngủ đông trong những cái hang đó khá lâu nữa. Chẳng sao cả, Lichosaurus bọn chúng đã phải đào bới dưới hàng tấc đất phần lớn cuộc đời rồi. Bây giờ chỉ nằm im và ngủ thêm ít lâu thì có đáng gì. Mặt khác, lối sống chùi rúc nơi hang hốc chật hẹp đã khiến giống loài của chúng có sự thích nghi tuyệt vời với tình trạng thiếu oxy do không khí giờ đây đã tràn ngập khí độc. Mị ở lâu trong cái khổ, mị quen rồi. Nơi ở đã xong, bây giờ đến cái ăn. Mấy thứ xanh tươi mơn mởn giờ còn hiếm hơn cả vàng. Dẫu vậy, chúng cũng không phải loại chỉ ăn được đồ tươi. Rễ cây, củ, hạt mầm, côn trùng còn trốn trong đất là thực phẩm cứu đói tuyệt vời. Không ngon lắm nhưng vẫn ăn được. Nếu may mắn thì còn có thêm cả nấm nữa, thứ thực vật sinh sôi nảy nở nhờ cái chết của những vật sống khác. Ngoài ra, cuộc sống của chúng giờ cũng thảnh thơi hơn rồi. Mấy kẻ săn mồi lớn xác trực chờ ăn thịt chúng nay không còn kẻ nào. Việc kiếm thức ăn có cực khổ hơn chút, nhưng chẳng cần phải ngay ngáy lo sợ nữa. Nhờ tập tính sinh hoạt tình cờ trùng hợp đến lạ kỳ đối với môi trường quá sức khắc nghiệt bấy giờ, cũng như sự biến mất của những loài thù địch đã khiến Lichosaurus thỏa sức vẫy vùng, mau chóng chiếm lĩnh thế giới hậu tận thế. Một thế giới gần như trống rỗng. Ước tính lúc đỉnh điểm, có đến 95% sinh vật có xương sống trên cạn là Lichosaurus. Nhưng mà niềm vui ngắn chẳng tày gang, Lichosaurus không phải là kẻ duy nhất được tử thần bỏ quên. Trên những sa mạc khô cằn ngoài kia vẫn còn một giống loài thích nghi tuyệt vời với kiểu khí hậu cực đoan hiện tại. Đó là những con thằn lằn ngoại cỡ. Lớp da và vảy của chúng ngăn sự thất thoát hơi nước. Sức nóng mặt đất làm dòng máu của chúng ấm lên, đồng nghĩa khiến chúng nhanh nhẹn và hoạt bát hơn. Chúng thích ăn thịt. Chúng thèm khát những con Lichosaurus thong dong ngoài kia. Chúng chê cười lũ Lichosaurus đần thối. Mọi kẻ ăn thịt to lớn đã chết, thế mà lũ tợn kia còn mải mê đi đào rễ cây. Không phải ta không có lòng thương xót, nhưng ai cũng cần ăn mà, đúng không? Chào mừng những bữa ăn của ta. Thần lằn chúa Archosaurus tới rồi đây. Kỷ nguyên bò sát đã đến. Câu chuyện về Lichosaurus xin được phép dừng lại tại đây. Còn cái kết á? Điều gì khiến bạn nghĩ Lichosaurus bé nhỏ có thể tiếp tục phút giây huy hoàng của mình trong kỷ nguyên kéo dài gần 200 triệu năm kế tiếp, được gọi là thời đại khủng long cơ chứ? Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!